Trước thông tin Văn Lâm sẽ rời Hải Phòng, nhưng vẫn chưa xác định được bến đỗ mới theo tin đồn có thể là Moan United hoặc câu lạc bộ Hà Nội. Chúng tôi đã có buổi trao đổi với hai chuyên gia bóng đá Lê Thụy Hải và Đoàn Minh Sương về vấn đề này và nhận được nhiều ý kiến chia sẻ khá tâm đắc với người hùng của điện thoại Việt Nam tại AF Cup 2018. Tôi nói thật, không đùa, là người Việt Nam khi nghe tin Văn Lâm được một câu lạc bộ Thái Lan mời sang thi đấu, tôi cảm thấy tự hào về điều đó. Người Việt Nam nên vui và hãnh diện, dù gì người của đất nước mình cũng tài năng và được thế giới ghi nhận. Sau chức vô địch AF Cup 2018, tôi đọc và thấy truyền thông viết rằng cầu thủ Việt Nam được nhiều câu lạc bộ thế giới để ý. Nhưng đợi mãi có thấy ai liên hệ đâu. Thế nên khi xuất hiện tin Văn Lâm được Thái Lan săn đón thì tôi thực sự rất mừng. Thử hỏi, bao nhiêu năm nền bóng đá chúng ta cứ mãi thua Thái Lan. Đến hôm nay người Thái thừa nhận trình độ cầu thủ của chúng ta và mua về thi đấu. Thử hỏi bạn là người hâm mộ bóng đá Việt Nam có vui mừng hay không? Huống chi tôi là người trong nghề, chuyên gia bóng đá Lê Thụy Hải chia sẻ. Đồng quan điểm với ông Hải Lơ, chuyên gia Đoàn Minh Sương cho hay, chúng ta không nên bàn việc Văn Lâm sẽ thành công, thất bại hay phải như thế nào khi sang nước ngoài hoặc Thái Lan chơi bóng. Cậu ta là Việt kiều nên sẽ tự biết đầu tư cho nghề nghiệp của mình cho tốt. Điều đầu tiên chúng ta nên tự hào khi cầu thủ của Việt Nam được một đội bóng nước ngoài để ý và mời về thi đấu. Đây lại là đội bóng của Thái Lan thì càng nên vui mừng vì sau bao nhiêu năm họ sang Việt Nam chơi bóng thì hôm nay chúng ta đã làm được điều ngược lại. Trải lòng thêm về bản thân trước thông tin Văn Lâm có thể sang Thái Lan chơi bóng, chuyên gia Lê Thụy Hải cho hay. Thử hỏi người dân Hàn Quốc có tự hào về huấn luyện viên Park Hang-seo hay không khi ông ấy thành công như thế cùng bóng đá Việt Nam? Không tự hào thì đài truyền hình của nước họ trực tiếp áp cúp làm gì? Bản thân tôi cũng cảm thấy chạnh lòng với thành công của ông Park. Nếu tôi, anh Mai Đức Trung, Nguyễn Hữu Thắng, một huấn luyện viên trong nước cùng điện thoại Việt Nam giành chức vô địch AF Cup 2018, như thế có phải lung linh hơn hay không? Được ra nước ngoài thi đấu là niềm mơ ước của bất kỳ cầu thủ Việt Nam đang thi đấu. Vậy nên hãy chúc mừng cho Văn Lâm. Nói không may, nhỡ nếu cậu ta có vấp ngã thì cũng không sao, tuổi còn trẻ thì cứ tiếp tục đứng dậy và chơi tiếp. Tôi đây này, năm nay 73 tuổi rồi. Trước đây, nhiều câu lạc bộ mời về làm, xong rồi hủy hợp đồng rồi mời lại tôi vẫn làm, vẫn tiếp tục công việc đó thôi. Đã là đam mê rồi thì dù có khó khăn, cản trở như thế nào cũng sẽ làm thôi.